Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Tam Quốc luận chiến, nơi chúng ta cùng nhau lật lại những trang sử hào hùng, mổ xẻ những mưu kế thâm sâu và bàn luận về những anh hùng hào kiệt trong thời đại phân tranh rực rỡ nhất lịch sử Trung Hoa. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về những trận đánh vạn quân trên sa trường, cũng không bàn về những đường gươm lẫy lừng của các mãnh tướng. Thay vào đó, chúng ta sẽ bước vào bóng tối của cung đình Hứa Đô, nơi những âm mưu thâm hiểm được nuôi dưỡng trong sự im lặng đáng sợ. Đó là câu chuyện về một mảnh lụa mỏng nhưng nặng tựa ngàn quân, một mưu kế mang tên Y Đái Chiếu, chiếu chỉ trong đai áo. Liệu đây là một kế sách cứu vãn đại nghiệp nhà Hán, hay chỉ là một quân bài chính trị đẩy nhanh sự sụp đổ của một triều đại đã đến hồi mạt vận? Hãy cùng chúng tôi đi sâu vào phân tích ngay sau đây. Trước khi bắt đầu cuộc hành trình ngược dòng thời gian này, các bạn đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ tập luận chiến nào về thế giới Tam Quốc đầy biến động nhé. Bối cảnh khi thiên tử chỉ là một con rối. Để hiểu được tại sao Y Đái Chiếu lại ra đời, chúng ta phải nhìn vào cục diện thiên hạ lúc bấy giờ. Năm 196, Tào Tháo đón rước Hiến Đế về Hứa Đô. Trên danh nghĩa là phụng thiên tử dĩ lệnh bất thần, nhưng thực chất là hiệp thiên tử dĩ lệnh chư hầu. Lúc bấy giờ, quyền sinh quyền sát trong triều đình đều nằm gọn trong tay họ Tào. Hứa Đô tuy là kinh đô mới, nhưng đối với Lưu Hiệp, vua Hiến Đế, đó chẳng khác nào một chiếc lồng son lộng lẫy. Mọi hành động, lời nói của thiên tử đều bị tai mắt của Tào Tháo giám sát chặt chẽ. Nỗi nhục nhã của một vị vua không có thực quyền, cộng với nỗi lo sợ cơ đồ 400 năm của tổ tông bị cướp mất, đã đẩy Hiến Đế vào một thế đường cùng. Trong bóng tối của cung cấm, giữa những tiếng thở dài, một kế hoạch liều lĩnh đã được hình thành. Không có binh quyền, không có đồng minh thân cận, thiên tử chỉ còn cách dùng máu của mình để viết nên lời kêu gọi cuối cùng. Diễn biến, mảnh lụa trong đai áo và lời kêu gọi đẫm máu. Theo Tam Quốc diễn nghĩa, vua Hiến Đế đã cắn ngón tay, dùng máu viết chiếu thư lên một mảnh lụa cực mỏng, sau đó khâu vào bên trong chiếc đai áo gấm, y đái, và ban tặng cho quốc cữu Đồng Thừa. 1. Cuộc gặp gỡ định mệnh. Đồng Thừa nhận đai áo, về nhà thức trắng đêm để tìm hiểu ẩn ý của thiên tử. Khi phát hiện ra chiếu thư đẫm máu với nội dung kêu gọi các trung thần diệt trừ tặc thần, Tào Tháo, Đồng Thừa đã khóc ra máu. Ông bắt đầu tìm kiếm những người cùng chí hướng. 2. Sự hội tụ của những kẻ mưu nghịch hay bậc trung thần. Danh sách ký tên vào nghĩa trạng ngày một dài thêm, bao gồm những cái tên như Vương Tử Phục, Chủng Tập, Ngô Thạc. Và đặc biệt nhất chính là Lưu Bị lúc đó đang nương nhờ Tào Tháo. Lưu Bị khi ấy đang thực hiện kế giấu mình, hàng ngày trồng rau sau vườn để đánh lạc hướng Tào Tháo. Khi nhận được lời mời của Đồng Thừa và đọc được huyết chiếu, dòng máu hoàng tộc trong người ông đã trỗi dậy. Ông ký tên vào nghĩa trạng, chính thức bước vào cuộc chơi sinh tử này. Bình luận, nghệ thuật, giấu mình, thao hối, và sự phá vỡ giới hạn. Tại sao một người cẩn trọng đến mức cực đoan như Lưu Bị, kẻ đang giả ngây giả ngô, hàng ngày lấm lem bùn đất nơi vườn rau để che mắt, cặp mắt cú diều của Tào Tháo, lại chấp nhận ký tên vào một tờ giấy có thể khiến ông mất đầu bất cứ lúc nào? Chúng ta cần hiểu rằng, kế, thao hối, giấu đi cái sắc sảo của Lưu Bị chỉ có tác dụng khi ông chưa bị đặt vào tình thế phải chọn phe. Nhưng khi bản huyết chiếu xuất hiện, nó không còn là một lời mời, nó là một phép thử tối thượng. Nếu từ chối, Lưu Bị sẽ tự phủ nhận danh xưng Lưu Hoàng Thúc, phủ nhận toàn bộ cái gốc rễ chính trị, trung quân ái quốc mà ông dày công xây dựng. Lưu Bị không ký bằng mực, ông ký bằng cả tương lai và vận mệnh của mình. Phân tích danh sách, nghĩa trạng, những con thiêu thân chính nghĩa, nhìn vào những cái tên như Vương Tử Phục, Chủng Tập, Ngô Thạc. Sử học hiện đại nhìn nhận họ là những quan viên có lòng nhiệt huyết nhưng thiếu đi thực quyền quân sự. Việc Lưu Bị ký tên vào danh sách này giống như việc đặt một khối thuốc nổ vào một đống củi khô. Lưu Bị là người duy nhất trong nhóm có khả năng cầm quân thực thụ. Cần đặt ra câu hỏi, Tào Tháo có thực sự không biết về sự tồn tại của danh sách này? Với hệ thống gián điệp tinh vi, có lẽ Tào Tháo đã mắt nhắm mắt mở để xem ai là kẻ thực sự có lòng dị trí. Và Lưu Bị, dù muốn hay không, đã chính thức bước ra khỏi bóng tối của vườn rau để đối đầu trực diện với Tào Tháo trên bàn cờ quyền lực. Sự khác biệt giữa diễn nghĩa và chính sử. Trong diễn nghĩa, la quán trung tô đậm tính, nghĩa hiệp, và dòng máu hoàng tộc trỗi dậy. Điều này giúp xây dựng hình tượng Lưu Bị là bậc thánh quân. Lấy nhân nghĩa làm đầu, dưới góc nhìn thực tế lịch sử, đây là một nỗ lực ly khai. Lưu Bị hiểu rằng Hứa Đô là một cái lồng son nhưng cũng là một bãi tha ma. Ký tên vào huyết chiếu là cách để ông tạo ra một sự kiện chính danh đủ mạnh để khi rời đi, ông sẽ mang theo danh nghĩa của thiên tử để tập hợp quân mã.
Đó là một nước đi chính trị mạo hiểm nhưng cực kỳ sòng phẳng. 3. Phản ứng của Tào Tháo, sự tàn nhẫn của một nhà chính trị thực dụng. Khi mật mưu bị bại lộ qua lời khai của tên đầy tớ Tần Khánh Đồng, Tào Tháo không hề nao núng. Đối với ông, đây không chỉ là một vụ ám sát hụt, mà là một cơ hội vàng để thanh trừng triệt để phe phái ủng hộ nhà Hán tại triều đình. Cách Tào Tháo xử lý Đồng Thừa và các đồng mưu vô cùng tàn khốc. Chu di tam tộc, thậm chí giết cả Đồng Quý Phi đang mang long thai ngay trước mắt hiến đế. Góc nhìn sử học, hành động này của Tào Tháo mang tính răn đe cực hạn. Ông muốn gửi một thông điệp đẫm máu đến toàn thiên hạ, tại Hứa Đô, thiên tử chỉ là biểu tượng, còn ta mới là định mệnh. Tào Tháo chấp nhận mang tiếng ác để đổi lấy sự ổn định tuyệt đối cho bộ máy cai trị của mình. 4. Sự thoát xác, ngoạn mục của Lưu Bị. Trong khi Đồng Thừa và các trung thần chịu hình phạt thảm khốc, Lưu Bị đã kịp thời rời khỏi Hứa Đô dưới danh nghĩa đi đánh Viên Thuật. Phân tích, tại sao, phải chăng Lưu Bị đã đánh hơi thấy điểm chẳng lành? Hay đây là sự phối hợp nhịp nhàng giữa giấu mình và chớp thời cơ? Lưu Bị tham gia ký nghĩa trạng để lấy danh chính ngôn thuận, nhưng ông đủ tỉnh táo để hiểu rằng ở lại Hứa Đô là cầm chắc cái chết. Việc xin đi đánh Viên Thuật chính là bước đi, kim thiền thoát xác, vàng ve lột xác, kinh điển, biến ông từ một kẻ nương nhờ trở thành một quân phiệt độc lập có trong tay huyết chiếu của vua. Hệ quả, vứt dạn không thể hàn gắn sự kiện, y đái chiếu, thất bại nhưng lại tạo ra một bước ngoặt xoay chuyển cục diện thiên hạ. Đối với Tào Tháo, ông chính thức bị dán nhãn là Hán tặc trong mắt các sĩ phu trung thành với nhà Hán. Mọi nỗ lực phụng thiên tử sau này đều bị hoài nghi. Đối với Lưu Bị, tấm huyết chiếu trở thành vũ khí chính trị lợi hại nhất. Mỗi khi xuất quân, ông đều nhân danh thiên tử để hiệu triệu thiên hạ. Không có y đái chiếu, Lưu Bị có lẽ chỉ là một quân phiệt tầm thường, có y đái chiếu, ông trở thành biểu tượng của sự phục hưng đại nghiệp. Vậy là, ván bài đã ngửa, một bên là quyền thần Tào Tháo với muôn vàn tai mắt, một bên là nhóm trung thần yếu ớt dựa trên một mảnh lụa mỏng manh. Cuộc đối đầu này vốn dĩ đã có kết quả ngay từ khi bắt đầu, nhưng tại sao nó vẫn được coi là mốc son chói lọi của lòng trung thành? Chúng ta hãy cùng phân tích sai lầm chí mạng của Đồng Thừa ngay sau đây. Phân tích, tại sao y đái chiếu thất bại? Tại sao một mưu kế được chuẩn bị kỹ lưỡng, được bảo chứng bởi danh nghĩa thiên tử lại kết thúc trong thảm kịch? Chúng ta hãy cùng phân tích dưới góc độ chiến thuật và tâm lý chính trị. 1. Sự thiếu hụt về thực lực quân sự. Y đái chiếu, thực chất là một mưu kế, hữu danh vô thực. Hiến đế có danh chính ngôn thuận, nhưng lại hoàn toàn không có thực lực. Trong chính trị, danh nghĩa chỉ có tác dụng khi nó đi kèm với một thanh kiếm sắc bén. Những người tham gia vào nhóm Đồng Thừa chủ yếu là quan văn hoặc các tướng lĩnh không có binh quyền trong tay tại Hứa Đô. Họ định mưu sát Tào Tháo thay vì một cuộc đảo chính quân sự, và đó là sai lầm chết người. 2. Sai lầm trong chọn người và bảo mật. Trong một âm mưu đảo chính ngay sát nách kẻ thù, yếu tố tiên quyết là sự tinh gọn và tuyệt mật. Đồng Thừa đã quá nóng vội khi lôi kéo nhiều người. Mỗi một cái tên thêm vào nghĩa trạng là thêm một rủi ro bị lộ. Việc để một người hầu biết được bí mật cho thấy sự lỏng lẻo trong khâu thực thi của quốc cữu. 3. Đối thủ là một Tào Tháo quá cáo già. Chúng ta phải thừa nhận rằng đối thủ của họ không phải hạng tầm thường. Tào Tháo là bậc thầy về tâm lý và tình báo. Sự kiện bàn luận anh hùng uống rượu xanh, Thanh Mai tử luận anh hùng, cho thấy Tào Tháo đã nghi ngờ Lưu Bị từ lâu. Mọi động thái của các quan viên trong triều đều nằm dưới sự kiểm soát của hệ thống, hiệu sự, tiền thân của các cơ quan tình báo sau này. Vậy tại sao một bậc trí giả như Lưu Bị lại chấp nhận dấn thân vào một kế hoạch đầy rủi ro như vậy? Chúng ta hãy cùng lật lại những trang sử để thấy rõ hơn về ý đồ thật sự của các nhân vật trong cuộc chơi này. Góc nhìn đa chiều, sự thật lịch sử và hư cấu nghệ thuật. Ở phần này, Tam Quốc luận chiến muốn cùng các bạn nhìn sâu hơn vào bản chất của sự kiện này thông qua sự so sánh giữa diễn nghĩa và chính sử. 1. Có thật sự tồn tại, y đái chiếu. Sử liệu Tam Quốc Chí, Trần Thọ, có ghi chép về việc Đồng Thừa nhận mật chiếu của vua, nhưng không miêu tả ly kỳ về việc viết bằng máu hay khâu trong đai áo như La Quán Trung mô tả. Tuy nhiên, dù hình thức là gì, bản chất của nó vẫn là một nỗ lực tuyệt vọng của phe phái ủng hộ nhà Hán nhằm giành lại quyền lực. 2. Vai trò của Lưu Bị, chính nghĩa hay cơ hội? Nhiều nhà sử học đặt câu hỏi, Lưu Bị tham gia, y đái chiếu, vì lòng trung quân hay vì một tính toán chính trị? Góc nhìn trung quân, Lưu Bị mang danh dòng dõi hoàng tộc, ông cần một cái cớ, chính danh, để ly khai khỏi Tào Tháo. Y đái chiếu, chính là tấm thẻ bài miễn tử và là ngọn cờ tập hợp nhân tâm sau này. Góc nhìn cơ hội, Lưu Bị hiểu rằng ở lại Hứa Đô sớm muộn cũng bị Tào Tháo sát hại.
Tham gia nghĩa trạng là cách để ông khẳng định vị thế, đối trọng với Tào Tháo trên bàn cờ thiên hạ. 3. Tào Tháo kẻ ác hay người bảo vệ trật tự? Nếu nhìn từ góc độ của Tào Tháo, y đái chiếu là một hành động phản loạn. Lúc này, Tào Tháo đang bình định phương Bắc, dẹp loạn Viên Thuật, chuẩn bị đối đầu với Viên Thiệu. Một cuộc đảo chính nội bộ có thể khiến toàn bộ nỗ lực thống trị Trung Nguyên sụp đổ, đẩy thiên hạ vào cảnh lầm than một lần nữa. Tào Tháo giết Đồng Thừa là để ổn định cục diện, dù cách làm của ông cực kỳ tàn khốc. Bình luận chuyên sâu, nếu như, và những bài học để lại. Hãy đặt ra một giả thuyết, nếu y đái chiếu thành công, Tào Tháo bị ám sát, liệu nhà Hán có hưng khởi trở lại? Câu trả lời nghiêng nhiều về phía không. Tại sao? Bởi vì lúc đó, thế lực của các quân phiệt như Viên Thiệu ở phía Bắc, Tôn Sách ở Giang Đông hay Lưu Biểu ở Kinh Châu đã quá lớn. Tào Tháo chết đi sẽ tạo ra một khoảng trống quyền lực khổng lồ. Thiên hạ sẽ rơi vào một cuộc hỗn chiến còn thảm khốc hơn. Hiến đế, không có thực lực quân sự, sẽ lại trở thành con rối trong tay một kẻ mạnh khác, rất có thể là Viên Thiệu. Y đái chiếu là minh chứng cho thấy, trong chính trị, đạo đức và danh nghĩa đôi khi phải quỳ gối trước thực lực và nòng súng. Càng đi sâu vào những mưu kế Tam Quốc, chúng ta càng thấy rõ sự khắc nghiệt của thời đại bấy giờ. Nếu bạn cảm thấy những phân tích này thú vị, hãy nhấn like và chia sẻ video này đến những người cùng đam mê nhé. Kết, triết lý nhân sinh từ một mảnh lụa. Khép lại câu chuyện về y đái chiếu, chúng ta thấy hiện lên một bức tranh buồn về lòng trung thành và sự bất lực. Đồng Thừa và các đồng sự đã dùng mạng sống để minh chứng cho lòng tận tụy với quân vương. Dù thất bại, nhưng tên tuổi của họ vẫn được lưu truyền như những biểu tượng của lòng trung trinh. Bài học rút ra: 1. Thực lực là gốc rễ, mọi kế hoạch dù hay đến đâu, nếu không dựa trên nền tảng nguồn lực thực tế, đều dễ dàng tan vỡ khi gặp sóng gió. 2. Thời thế tạo anh hùng, đôi khi, việc cố gắng níu giữ một thứ đã lỗi thời, như triều đại nhà Hán lúc đó, chỉ mang lại đau khổ. 3. Người tức thời phải biết cách chuyển mình theo dòng chảy của lịch sử. 4. Lòng người là chìa khóa, dù Tào Tháo thắng về mặt quân sự, nhưng y đái chiếu đã khiến ông mất đi lòng người của một bộ phận trí thức vẫn hướng về nhà Hán, tạo tiền đề cho sự hình thành thế chân vạc sau này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Tam Quốc luận chiến trong tập phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Những mảnh lụa của lịch sử vẫn còn đó, chờ chúng ta cùng khám phá và suy ngẫm. Xin chào và hẹn gặp lại trong những trận luận chiến hào hùng tiếp theo.